Tiếp theo là chúng ta sẽ tìm hiểu nội dung của bài 13 trong chủ đề số 4, một số nguyên liệu. Thì cũng có 3 nội dung. Thứ nhất là một số nguyên liệu thông dụng. Để tìm hiểu cái phần này thì các em hãy nêu tên các nguyên liệu ở các hình ABCD, và mình từ các nguyên liệu này mình có thể tạo nên những cái vật liệu và sản phẩm nào. Chúng ta sẽ có cái gợi ý bằng những cái hình ảnh. Thì mình có thứ nhất là cái nguyên liệu là đá vôi. Đá vôi thì mình có thể nung thành vôi để xây nhà. Vôi là một cái vật liệu, nhà là cái sản phẩm. Đá vôi và cát thì mình có thể sản xuất xi măng, mình làm bê tông. Xi măng là vật liệu, bê tông là sản phẩm. Quặng bauxit là nguyên liệu dùng để sản xuất nhôm ha. Tre là nguyên liệu để sản xuất và đan, rồi những cái loại nguyên liệu chỏng tre vân vân. Nước mắt còn nó khóc. Vậy nguyên liệu là gì? Nguyên liệu là vật liệu tự nhiên hay còn gọi là vật liệu thô, chưa qua xử lý và cần được chuyển hóa để tạo ra sản phẩm. Tiếp theo là mình cùng tìm hiểu tính chất và ứng dụng của một số loại nguyên liệu. Thì chúng ta hoàn thành cái bảng sau đây. Chúng ta cho biết là cái trạng thái, tính chất cơ bản và ứng dụng của 4 loại nguyên liệu là đá vôi, quặng, cát và nước biển. Rồi các con sẽ quan sát cái kết quả để xem mình có hoàn thành hay không. Như vậy chúng ta cần nắm ở phần số 2 này là các nguyên liệu khác nhau thì có tính chất khác nhau. Tính chất là gồm tính cứng, dẫn điện, dẫn nhiệt, khả năng bay hơi, cháy, hòa tan, phân hủy, ăn mòn. Và dựa vào tính chất của từng loại nguyên liệu mà mình sử dụng chúng vào những cái mục đích khác nhau. Tiếp theo chúng ta sang phần số 3 là sử dụng nguyên liệu an toàn, hiệu quả và đảm bảo sự phát triển bền vững. Ví dụ như là một số cái hình ảnh về khai thác đá vôi hay là khai thác than trong những cái hầm mỏ. Thì chúng ta trả lời hai câu hỏi. Thứ nhất là việc khai thác các nguyên liệu phán sản tự phát có đảm bảo an toàn không? Để giải thích. Và câu số 2 là sử dụng nguyên liệu như thế nào để đảm bảo an toàn. Chúng ta trả lời hai câu hỏi sau và chúng ta rút ra kết luận là nguyên liệu sản xuất không phải là nguồn tài nguyên vô hạn, do đó mình cần sử dụng một cách hiệu quả, tiết kiệm, an toàn và hài hòa để có lợi ích về kinh tế, xã hội và cả môi trường. Và một cái điều chú ý, khoáng sản là khoáng vật, khoáng chất có ích, được tích tụ tự nhiên ở thể rắn lỏng khí tồn tại trong lòng đất, và nguyên liệu khoáng sản là tài sản quốc gia. Mọi cá nhân, tổ chức khai thác phải được cấp phép theo luật khoáng sản. Tận thu nguyên liệu sẽ làm cạn kiệt tài nguyên. Khai thác nguyên liệu trái phép có thể gây nguy hiểm do mất an toàn lao động, ảnh hưởng đến là môi trường. Tìm hiểu cái sử dụng nguyên liệu theo sơ đồ chuỗi cung ứng nguyên liệu khép kín. Thì chúng ta sẽ đi theo các giai đoạn sau đây. Nguyên liệu sản xuất không phải là nguồn tài nguyên vô hạn, chúng ta lưu ý nha. Nhắc đi. Vậy em có thể làm được những cái sản phẩm nào khi sử dụng chất thải sinh hoạt làm nguyên liệu? Các con sẽ quan sát một số cái sản phẩm mà mọi người làm được ha.